Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn một món ăn vặt rất ngon và phổ biến ở Sài Gòn. Công thức thực hiện nhanh chóng và chắc chắn thành công. Bánh bò dừa nướng làm theo cách này không cần có khuôn chuyên dụng, chỉ cần chảo nhưng vẫn tạo được rìa bánh rõ nét, giúp giữ phần nhân dừa bên trong khi kẹp bánh lại. Bánh giòn bên ngoài, mềm xốp, dai nhẹ bên trong với nhiều rễ tre đặc trưng rất đẹp mắt. Nhân dừa béo thơm vô cùng hấp dẫn. Món này cứ lâu lâu không ăn lại thèm. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Nếu thích video nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình ha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video nha. Đầu tiên mình sẽ đi pha bột trước nha các bạn. Mình cho vào tô 150g bột năng, 35g bột gạo, rây mịn. Sau đó cho thêm 1/4 muỗng cà phê muối. Tiếp theo lắc đều nước cốt dừa lon nè, mở hộp. Rồi mình cho vào ly, đong 180ml nước cốt dừa. Và mình cho 90g đường vào ly, rồi khuấy đều cho đường tan. Kế tiếp cho hỗn hợp nước cốt dừa và đường vào tô bột. Trộn đều tất cả nguyên liệu lại với nhau. Mình cho thêm 1 muỗng cà phê vani để tạo mùi thơm. Cuối cùng cho thêm 1 quả trứng và đánh tan trong khoảng 30 giây nha. Bạn nào thích ăn vỏ bánh mềm hơn có thể cho thêm 1 cái trứng nữa cũng được ha. Mình để bột nghỉ ở đây khoảng 30 phút cho bột ngấm nước cốt dừa và nở đều nha. Trong lúc chờ đợi mình sẽ đi làm phần nhân ăn kèm nhé. Bắt chảo lên bếp, cho mè vào và rang mè cho thơm để lát nữa mình cho vào nhân dừa ăn sẽ ngon hơn đó các bạn. Đảo đều liên tục trên chảo cho đến khi mè vàng đều và thơm như thế này là được rồi. Mình cho ra chén luôn. Tiếp theo thì mình đi xào dừa. Mình dùng dừa sợi đóng gói như thế này. Mình thường mua sẵn và để đông trong tủ lạnh, bảo quản được rất lâu. Mỗi khi cần thì lấy ra sử dụng cũng rất tiện. Mình sử dụng 100g dừa sợi. Nếu thích ăn dừa sợi lớn thì mình giữ nguyên như vậy. Còn bạn nào thích ăn nhuyễn hơn thì có thể xay sơ ra cũng được ha. Cho vào đây thêm 40g đường. Mình cho thêm 1/4 muỗng cà phê muối cho thêm đậm đà ha các bạn. Trộn đều lên và để khoảng 10 đến 15 phút cho đường tan và ngấm vào dừa. Cho vào đây thêm 2 muỗng cà phê sữa đặc. Trộn đều lên và để khoảng 10 đến 15 phút cho đường tan và ngấm vào dừa. Sau đó thì mình cho dừa lên bếp và mình xào đều cho đến khi nước đường nó cạn và rút hết vào sợi dừa, giống như kiểu sên làm mứt dừa vậy đó, nhưng sẽ nhanh hơn rất nhiều. Mình chỉ cần xào cho đến khi nhìn sợi dừa nó hơi trong lại như thế này là được nha các bạn. Rồi mình tắt bếp luôn. Tiếp theo thì mình rắc 10g mè đã rang chín vào dừa và mình trộn đều. Sau đó thì mình cho ra thố để cho nguội nha. Trở lại với phần bột đã pha lúc nãy á, mình cho vào đây nửa muỗng cà phê bột nở, baking powder, khuấy đều lên. Tiếp theo thì mình cho vào cái chén nhỏ này nửa muỗng cà phê muối nở, baking soda, thêm 1 muỗng canh nước, khuấy tan. Sau đó mình cho hết hỗn hợp này vào bột. Trộn đều lên. Bây giờ mình bắt đầu tráng bánh ha. Mình dùng một cái chảo dày có đường kính khoảng 18cm đó các bạn. Cho chảo lên bếp và mình làm nóng chảo ở nhiệt độ dưới trung bình trong vòng 5 phút. Bây giờ mình cho vào chảo 2 vá bột. Vừa cho mình vừa lắc đều chảo để dàn đều bột trong chảo ra nha.
Một phần bột leo lên thành chảo sẽ tạo thành hình giống như bánh nướng làm với khuôn bằng gang mà ngoài chợ người ta hay làm đó các bạn. Dùng một cái nắp thủy tinh đậy lại để bánh được chín mặt trên. Giảm lửa về nhiệt độ nhỏ để bánh được chín từ từ không bị cháy nha. Lưu ý là các bạn nên dùng chảo dày để nướng bánh. Bánh sẽ chín sâu và không bị háp lửa dễ bị cháy nha. Bây giờ mình lấy bánh ra luôn nè. Vì chảo chống dính á, nên mình dùng phới dẹt tách nhẹ ra một chút là lấy được ra ngay à. Rất là dễ dàng. Cho bánh ra khay cho thoáng, không bị hấp hơi nha các bạn. Mình tráng bánh tương tự cho đến hết phần bột còn lại nha. Trên bề mặt bánh nổi rất nhiều bọt khí nè các bạn. Bọt khí sẽ tạo ra rễ tre bên trong, làm cho mặt cắt bánh rất đẹp nè. Lưu ý là trong quá trình nướng, nước đọng trên nắp nồi liên tục. Các bạn nhớ là lấy ra và lau cho sạch để nước không rơi xuống mặt bánh ha. Mình dùng vá khuấy đều bột rồi mới múc bột nha các bạn. Như vậy bột không bị lắng xuống và để bột được đều hơn đó các bạn. Các bạn quan sát, khi bề mặt bánh trong lại không còn bị ướt nữa, không còn bột nữa là bánh đã chín rồi. Mình có thể dùng tăm tre để thử nha. Mỗi cái bánh như thế này thì mình nướng trong khoảng 15 phút hết các bạn. Bây giờ thì mình cắt bánh ra làm đôi nè. Các bạn xem bên trong bánh tạo thành rất nhiều rễ tre đẹp mắt. Mình cho nhân dừa lên trên. Bên nửa còn lại thì mình dùng sữa đặc rưới đều lên, ăn sẽ thơm và béo hơn đó các bạn. Nếu ai không thích ăn ngọt nhiều thì mình có thể bỏ qua nha. Gập đôi bánh lại nè. Nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn? Phần đáy bánh có màu vàng nâu đẹp mắt. Bề mặt rất mịn màng, nhìn thích mắt lắm luôn á. Kẹp ở giữa là nhân dừa béo béo, hơi ngọt nhẹ và rất thơm. Các bạn xem phần nhân bên cạnh úp lại rất là giống với bánh làm bằng khuôn mình hay mua ở ngoài hàng nè. Mình cắt ra và thưởng thức thôi. Bên ngoài bánh giòn, bên trong xốp mềm, hơi có độ dai nhẹ, ăn rất là thích luôn. Xuyên qua lớp bánh giòn xốp là đến phần nhân dừa thơm thơm, giòn sực sực, béo béo. Thỉnh thoảng ăn trúng hạt mè. Có thêm mùi mè hòa quyện vào nữa, rất ngon và thú vị. Ăn dễ ghiền lắm đó nha. Ai mà đang thèm món ăn vặt này thì vào bếp cùng mình làm ngay nha các bạn. Chúc các bạn thành công ngay từ lần đầu nhé. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và bấm vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.